trình hướng dẫn học tiếng Pháp. Chào mừng các bạn đến với chương trình du lịch trên đất Pháp của Đài Tiếng Nói Việt Nam. Hôm nay chúng ta sẽ học bài số 28 với chủ đề Thăm lâu đài và bảo tàng búp bê ở Josselin. Bonjour chers auditeurs et bienvenue à notre programme Voyage en France sur les ondes de la Voix du Vietnam. Aujourd'hui, nous allons vous présenter la leçon numéro 28 sous le titre Visite du château et du musée des poupées à Josselin. Các bạn thân mến, lâu đài Josselin nằm ở Morbihan thuộc vùng Bretagne, là một trong những tòa lâu đài đẹp nhất trên đất Pháp đã có từ hơn 1.000 năm nay. Nằm trên vùng đất lợi thế về quân sự và thương mại, tòa lâu đài uy nghi lộng lẫy mang những nét vừa tinh xảo, hoàn hảo vừa phóng khoáng của kiến trúc phục hưng vùng Bretagne. Hôm nay Marie sẽ dẫn chúng ta tới thăm lâu đài và bảo tàng búp bê ở Josselin. Hành trình này sẽ được chia thành nhiều chặng. Trước khi tham quan, mời các bạn nghe giới thiệu đôi nét về lâu đài Josselin và bảo tàng búp bê. Le château de Josselin, construit par les Rohan au XIe siècle, possède une architecture qui mêle ouvrage défensif aux murailles et tours et habitation de prestige à la superbe façade de la Renaissance. C'est un des plus beaux châteaux féodaux de Bretagne. Le musée des poupées, qui en fait partie, ouvert à l'initiative d'Antoinette de Rohan en 1984, occupe les anciennes écuries du château des Rohan de Josselin. Il présente la fabuleuse collection des poupées rassemblée au XIXe siècle par la duchesse Herminie de Rohan, l'arrière-grand-mère des propriétaires actuels. Để hiểu được nội dung trên, các bạn chú ý những cụm từ mới sau đây. Le musée des poupées. Bảo tàng búp bê. Các bạn thân mến, sau mỗi phần thuyết minh của Marie, chúng tôi sẽ đặt câu hỏi để các bạn kiểm tra kỹ năng nghe hiểu của mình. Sau khi tự trả lời, các bạn hãy nghe đáp án sau tiếng píp để so sánh. Chúng ta cùng bắt đầu. Quand et qui a construit le château de Josselin? Khi nào và ai đã xây dựng lâu đài Josselin? Le château de Josselin a été construit par les Rohan au XIe siècle. Lâu đài Josselin được dòng họ Rohan xây dựng vào thế kỷ thứ 11. Comment le musée des poupées a-t-il été ouvert? Bảo tàng búp bê đã được mở cửa như thế nào? Le musée des poupées est ouvert en 1984 à l'initiative d'Antoinette de Rohan, arrière-petite-fille de la propriétaire des premières poupées. Bảo tàng búp bê mở cửa vào năm 1984 theo sáng kiến của Antoinette de Rohan, con gái của chủ sở hữu những con búp bê đầu tiên. Chúng ta đã đến trước lâu đài. Bây giờ Marie sẽ giới thiệu cho chúng ta kiến trúc độc đáo, tinh xảo của mặt tiền tòa lâu đài Josselin tráng lệ, mang dấu tích đặc trưng của phong cách kiến trúc pháo đài thời Trung Cổ, cũng như những đường nét kiến trúc thuộc phong cách Gothic thời Phục hưng. À l'entrée du château, la somptueuse façade d'une soixantaine de mètres de longueur crée l'étonnement. Après avoir contemplé l'imposante architecture médiévale, côté canal, le visiteur est émerveillé par le style gothique flamboyant de la Renaissance, côté cour. C'est une façade d'une beauté unique et remarquablement bien conservée depuis le XVe siècle. Magnifiquement sculptée, elle est l'un des chefs-d'œuvre de l'architecture bretonne. Avec une véritable dentelle de granit, ce logis seigneurial apparaît comme une merveille de raffinement et de fantaisie, un modèle d'élégance et d'harmonie. Sau đây là các cụm từ cần lưu ý. Être émerveillé par. Ngây ngất bởi cái gì đó. Sculpté. Được chạm khắc. Bây giờ các bạn chú ý nghe và trả lời câu hỏi. Combien mesure la façade du château? Chiều dài mặt tiền lâu đài bao nhiêu? Elle mesure une soixantaine de mètres. Chiều dài mặt tiền lâu đài là 60 mét. Quelles caractéristiques de la façade étonnent le visiteur? Những nét đặc trưng nào của lâu đài khiến du khách phải kinh ngạc? Cette façade est d'une beauté unique et remarquablement bien conservée depuis le XVe siècle. Magnifiquement sculptée, elle est l'un des chefs-d'œuvre de l'architecture bretonne,
une merveille de raffinement et de fantaisie, un modèle d'élégance et d'harmonie. Mặt tiền của tòa lâu đài có một vẻ đẹp độc đáo, được bảo tồn rất tốt từ thế kỷ thứ 15. Đây là một trong những kiệt tác của kiến trúc Breton, một kỳ quan tinh xảo và phá cách, một bản mẫu của sự thanh lịch và hài hòa. Tiếp theo, Marie sẽ đưa chúng ta tới tham quan nội thất bên trong lâu đài. Các bạn hãy nghe xem lâu đài Josselin gìn giữ những hiện vật quý giá mang giá trị lịch sử và văn hóa như thế nào. À l'intérieur du château, l'ensemble des pièces au rez-de-chaussée, soit l'imposante salle à manger, l'antichambre, le grand salon, ainsi que la bibliothèque, regroupant près de 3000 volumes, est dévoilée au public. Chaque pièce constitue un bel exemple du style néo-gothique en vogue au XIXe siècle. Des meubles anciens, des portraits, des objets familiaux et royaux rares sont exposés. On remarque la pendule en bronze, offerte par Louis XV, et la table ayant servi à la signature de l'édit de Nantes. À travers ces pièces uniques, le visiteur découvre nombre d'intrigues et d'anecdotes concernant l'histoire des Rohan, mais également celle de la Bretagne et de la France. Các bạn cần lưu ý một số từ mới sau. Être dévoilé, Mở cho xem, être exposé. được trưng bày. L'édit de Nantes, Sắc lệnh Nantes. Vua Henri IV ban bố sắc lệnh Nantes vào cuối thế kỷ 16 nhằm chấm dứt các cuộc chiến tranh tôn giáo. Và bây giờ hãy trả lời câu hỏi. qu'est-ce que les visiteurs remarquent en observant l'intérieur du château? Khách tham quan chú ý tới hiện vật gì khi tham quan nội thất của lâu đài? On remarque les meubles anciens, les portraits, les objets familiaux et royaux rares qui sont exposés, et surtout la pendule en bronze, offerte par Louis XV, et la table ayant servi à la signature de l'édit de Nantes. Họ chú ý đến các đồ cổ, các tấm chân dung, các đồ vật quý hiếm của gia đình hoàng gia, đặc biệt là chiếc đồng hồ quả lắc bằng đồng, quà tặng của vua Louis XV và chiếc bàn đã được sử dụng cho việc ký sắc lệnh Nantes. Các bạn vừa vào thăm lâu đài, bây giờ hãy dạo bộ ra ngoài sân, ngắm vườn cảnh theo phong cách Pháp và Anh với vườn hồng thơm ngát tuyệt đẹp. Devant la somptueuse façade Renaissance du château, s'étend un jardin à la française créé au début du XXe siècle. Des buis et des ifs bien taillés encadrent les vastes pelouses à l'ombre d'arbres centenaires. Dans les douves, des lions en pierre provenant d'Italie veillent sur la sérénité de ce jardin. Non loin de la façade Renaissance du château, on tombe sous le charme de la roseraie. Parmi les plantes vivaces et les nombreuses bruyères, 160 rosiers appartenant à 40 anciennes variétés différentes donnent à ce jardin une atmosphère élégante et parfumée. Mời các bạn học một số từ mới. Encadré, Bao quanh, veiller sur. trông coi. Chúng ta cùng trả lời câu hỏi. Quelle est l'image dominante du jardin à la française? Hình ảnh chủ đạo của khu vườn mang phong cách Pháp là gì? Des buis et des ifs bien taillés encadrent les vastes pelouses à l'ombre d'arbres centenaires. Đó là những cây hoàng dương và thủy tùng được cắt tỉa tỉ mỉ, bao quanh những thảm cỏ rộng mênh mông dưới bóng những cây hàng trăm năm tuổi. Chúng ta vừa tham quan lâu đài Josselin, cổ kính tráng lệ. Bây giờ các bạn hãy dạo bộ sang thăm bảo tàng búp bê nằm ở khu nuôi ngựa trước kia của lâu đài. Bảo tàng thú vị này không chỉ cuốn hút các em bé mà còn rất hấp dẫn đối với cả người lớn. Le musée des poupées et des jouets voit le jour avec des centaines de poupées. Cette collection familiale s'est trouvée enrichie par plusieurs générations de parents et d'amis qui avaient pour habitude de rapporter de leur voyage des poupées et d'apporter ainsi leur contribution à cet ensemble exceptionnel de presque 5000 pièces, dont environ 3000 poupées, en costume traditionnel, en costume breton, en costume d'autres régions de France et d'autres pays du XVIIe siècle à nos jours. Elles sont exposées dans des vitrines réparties sur 2 étages. La beauté des collections, les explications et les histoires données sur de nombreux objets créent un monde merveilleux qu'il plaira aussi bien aux enfants qu'aux adultes. Dưới đây là các cấu trúc cần ghi nhớ. Avoir pour habitude de plus infinitif. Có thói quen làm việc gì? Apporter contribution à. Góp phần vào.
Mời các bạn nghe và trả lời câu hỏi. Comment la collection de poupées et de jouets s'est-elle enrichie? Bộ sưu tập búp bê và đồ chơi ngày càng phong phú hơn nhờ điều gì? Cette collection familiale s'est trouvée enrichie par plusieurs générations de parents et d'amis qui avaient pour habitude de rapporter de leur voyage des poupées et d'apporter ainsi leur contribution à cet ensemble exceptionnel. Bộ sưu tập này ngày càng phong phú hơn nhờ thói quen của nhiều thế hệ người thân và bạn bè đã mang những con búp bê từ các chuyến du lịch góp vào bộ sưu tập đặc biệt này. Comment les poupées sont-elles exposées? Những con búp bê được trưng bày như thế nào? Elles sont exposées dans des vitrines réparties sur 2 étages. Chúng được trưng bày trong tủ kính, trải khắp 2 tầng nhà. Các bạn đang nghe chương trình Du lịch trên đất Pháp được phát sóng trên hệ VOV2 Đài Tiếng Nói Việt Nam vào lúc 13 giờ 15 và 23 giờ 15 các ngày thứ Hai và thứ Bảy hàng tuần. Vậy là trong chuyến du lịch trên đất Pháp ngày hôm nay, chúng ta đã đến thăm lâu đài Rouen và bảo tàng búp bê ở Josselin. Trước khi dừng chân, mời các bạn nghe lại toàn bộ hành trình du lịch của chúng ta hôm nay một lần nữa. Le château de Josselin, construit par les Rohan au XIe siècle, possède une architecture qui mêle ouvrage défensif aux murailles et tours et habitation de prestige à la superbe façade de la Renaissance. C'est un des plus beaux châteaux féodaux de Bretagne. Le musée des poupées, qui en fait partie, ouvert à l'initiative d'Antoinette de Rohan en 1984, occupe les anciennes écuries du château des Rohan de Josselin. Il présente la fabuleuse collection des poupées rassemblée au XIXe siècle par la duchesse Herminie de Rohan, l'arrière-grand-mère des propriétaires actuels. À l'entrée du château, la somptueuse façade d'une 60aine de mètres de longueur crée l'étonnement. Après avoir contemplé l'imposante architecture médiévale, côté canal, le visiteur est émerveillé par le style gothique flamboyant de la Renaissance, côté cour. C'est une façade d'une beauté unique et remarquablement bien conservée depuis le XVe siècle. Magnifiquement sculptée, elle est l'un des chefs-d'œuvre de l'architecture bretonne. Avec une véritable dentelle de granit, ce logis seigneurial apparaît comme une merveille de raffinement et de fantaisie, un modèle d'élégance et d'harmonie. À l'intérieur du château, l'ensemble des pièces au rez-de-chaussée, soit l'imposante salle à manger, l'antichambre, le grand salon, ainsi que la bibliothèque, regroupant près de 3000 volumes et dévoilée au public. Chaque pièce constitue un bel exemple du style néo-gothique en vogue au XIXe siècle. Des meubles anciens, des portraits, des objets familiaux et royaux rares sont exposés. On remarque la pendule en bronze, offerte par Louis XV, et la table ayant servi à la signature de l'édit de Nantes. À travers ces pièces uniques, le visiteur découvre nombre d'intrigues et d'anecdotes concernant l'histoire des Rohan, mais également celle de la Bretagne et de la France. Devant la somptueuse façade Renaissance du château, s'étend un jardin à la française créé au début du XXe siècle. Des buis et des ifs bien taillés encadrent les vastes pelouses à l'ombre d'arbres centenaires. Dans les douves, des lions en pierre provenant d'Italie veillent sur la sérénité de ce jardin. Non loin de la façade Renaissance du château, on tombe sous le charme de la roseraie. Parmi les plantes vivaces et les nombreuses bruyères, 160 rosiers appartenant à 40 anciennes variétés différentes donnent à ce jardin une atmosphère élégante et parfumée. Le musée des poupées et des jouets voit le jour avec des centaines de poupées. Cette collection familiale s'est trouvée enrichie par plusieurs générations de parents et d'amis qui avaient pour habitude de rapporter de leur voyage des poupées et d'apporter ainsi leur contribution à cet ensemble exceptionnel de presque 5000 pièces, dont environ 3000 poupées, en costume traditionnel, en costume breton, en costume d'autres régions de France et d'autres pays du XVIIe siècle à nos jours. Elles sont exposées dans des vitrines réparties sur 2 étages. La beauté des collections, les explications et les histoires données sur de nombreux objets créent un monde merveilleux qui plaira aussi bien aux enfants qu'aux adultes. Các bạn thân mến, bài học ngày hôm nay đến đây tạm dừng. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở buổi học lần sau. Notre leçon est terminée. Merci de votre attention. Au revoir et à la prochaine séance.